Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Bạn có biết Bạch Xà Linh Nhi rốt cuộc có lai lịch như thế nào không? Tại sao nói tình cảm mà nàng dành cho Hứa Thanh là thuần khiết nhất? Kết cục cuối cùng của mỹ nhân này sẽ ra sao? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Lần đầu tiên xuất hiện, Linh Nhi mang hình dáng một con bạch xà khổng lồ theo sau lưng lão già Phố Bản Tuyền. Hình dáng bệ vệ ấy khiến người ta lầm tưởng nàng là một đại boss hung ác. Thế nhưng, đằng sau lớp vỏ bọc ấy, thân phận thực sự của nàng lại vô cùng kinh người. Linh Nhi xuất thân từ di mạch cổ linh tộc, đây là tộc quần đầu tiên từng thống nhất vạn cổ đại lục. Năm xưa, cổ linh hoàng vì dạ tâm nuốt chửng thiên đạo mà bị 99 đạo thiên đạo liên hợp phản kích, sáng lời nguyền khiến huyết mạch toàn tộc sa sút. Cho dù cổ linh hoàng đã đưa tộc nhân ẩn náu vào đại thế giới, nơi đó cuối cùng vẫn biến thành một tử giới, Linh Nhi chính là con bạch xà thuần khiết không tì vết cuối cùng, là niềm hy vọng duy nhất mà cổ linh hoàng đã khổ sở chờ đợi suốt ngàn năm để khôi phục vinh quang xưa. Nếu tu luyện đến cảnh giới đại thành, người cổ linh tộc có thể triệu hoán thiên long, hóa thân thành nữ chiến thần cầm trường thương, cưỡi rồng xông pha khói lửa, nhưng trong phần lớn thời gian, người ta chỉ thấy nàng ngoan ngoãn khoanh chân sau tiệm thuốc nhai đồ ăn vặt. Người cổ linh tộc khi còn nhỏ mang hình dáng linh xà, phải trúc cơ thành công mới hóa hình và thực sự khai mở linh trí. Đặc biệt, họ cả đời chỉ nhận một người làm chủ, một lòng son sắt trọn đời không đổi, miễn là họ cảm nhận được sự lương thiện ẩn sâu trong người đó. Linh Nhi vốn là con gái nuôi của lão già Phố Bản Tuyền, nhưng cơ duyên lại đưa nàng đến với Hứa Thanh. Ngay lần đầu chạm mặt, Hứa Thanh đã tặng nàng một chiến lợi phẩm làm thức ăn, chỉ một hành động nhỏ nhoi đó đã gieo mầm thiện cảm trong lòng tiểu bạch xà. Kể từ đó, dù chưa hóa hình, nàng đã bộc lộ bản tính mê trai đẹp và liên tục phản chủ. Điển hình là lần Hứa Thanh và lão già Bản Tuyền tranh giành ra hải tích, Linh Nhi đã nhanh tay cướp được, nhưng thay vì đưa cho chăn nuôi, nàng lại thuận tay tặng luôn cho Hứa Thanh, khiến lão già vô cùng bất lực. Sự trói buộc giữa hai người thực sự bắt đầu khi Linh Nhi lén uống hóa hình đan của lão già Bản Tuyền trong lúc đệ thất phong rèn luyện ở đảo Nhân Ngư. Hình thái con người của nàng là một tiểu lô ly vô cùng xinh đẹp và đáng yêu, khiến cả đội trưởng và Trương Tam phải ngơ ngác, không hiểu sao Hứa Thanh lại quen biết một đại mỹ nữ như vậy. Nàng thậm chí còn gia nhập bộ phận tình báo của Thất Huyết Đồng chỉ để giúp Hứa Thanh bắt tội phạm. Phân cảnh đáng yêu nhất phải kể đến lúc Linh Nhi không tiếc đem tặng huyết nhục dị chất thần tính của cửu đầu hắc xà vô cùng quý giá, chỉ để hỏi Hứa Thanh một câu: "Huynh thích rắn hay thích ăn mật rắn?" Hứa Thanh, một kẻ vốn từng ăn thịt rắn với lôi đội năm xưa, ngây ngô gãi đầu đáp rằng mật rắn đáng lắm không thích. Linh Nhi ngây thơ hiểu ngay rằng hắn không thích mật rắn tức là thích rắn, điều này đồng nghĩa là thích mình, cho nên nàng để vui vẻ xoay vòng vòng rồi chạy đi. Không những thế, Linh Nhi còn là một cô rất biết ghen. Khi Đinh Tuyết ân cần tặng canh cho Hứa Thanh, nàng lập tức bĩu môi, ánh mắt ngập tràn ý niệm bảo vệ chủ quyền. Lại nói, cổ linh tộc có một thiên phú đặc thù gọi là bản mệnh kim ti, cả đời họ chỉ có thể gieo sợi chỉ này lên một người duy nhất, đã trói buộc là không thể gỡ ra để trao cho người khác. Khế ước này vô cùng bất công, nó giúp người được gieo chắn tai ương, gia tăng khí vận, nhưng đổi lại, nếu người đó không còn trên đời thì Linh Nhi cũng sẽ tan biến theo. Ngược lại, nếu Linh Nhi có mệnh hệ gì, người đó vẫn bình an vô sự. Linh Nhi đã cam tâm tình nguyện dùng bản mệnh kim ti trói buộc vận mệnh mình vào Hứa Thanh. Sợi kim ti này đã 3 lần kéo Hứa Thanh từ bờ vực nguy hiểm trở về, mỗi lần đều là sự bòn rút sinh mệnh lực của nàng. Lần thứ nhất, khi Hứa Thanh tu luyện cấm thuật tại tổ địa hải thi tộc đến mức thập tử nhất sinh, kim ti đã thiêu đốt sinh cơ của nàng để bảo vệ hắn khai khiếu. Lần thứ hai, Hứa Thanh xông vào thiên cung, cưỡng ép nuốt độc đan sắp nổ tung cơ thể. Linh Nhi âm thầm rút kiệt bản nguyên, gánh chịu sự phản vệ chí mạng thay hắn. Lần thứ ba cũng là lần bi kịch nhất, khi Linh Nhi đang ở trong đại thế giới của cổ linh hoàng để tiếp nhận truyền thừa quan trọng nhất, Hứa Thanh ở bên ngoài lại đối mặt với nguy cơ tử vong không thể hóa giải. Kim ti vì hộ chủ mà vỡ vụn, Linh Nhi gánh chịu toàn bộ lực phản vệ, độ kiếp thất bại. Tàn hồn nàng tiêu tán, bản nguyên vỡ nát, chỉ còn lại 7 ngày dương thọ thoi thóp bước vào quỷ môn quan. Lúc này, Hứa Thanh hoàn toàn không hay biết gì về sự kim ti cho đến khi lão già Phố Bản Tuyền tìm đến kể rõ ngọn ngành. Nhận ra người luôn âm thầm lấy mạng đổi mạng vì mình bấy lâu nay là Linh Nhi, Hứa Thanh sững sờ, trầm mặc hồi lâu. Nhưng ai biết Hứa Thanh đều rõ hắn là kẻ theo chủ nghĩa sinh tồn điển hình, tàn nhẫn, luôn cân nhắc lợi hại và mưu tính kỹ càng. Thế nhưng, ân tình quá nặng của Linh Nhi đã khiến hắn phá vỡ mọi nguyên tắc. Không mang đến hậu quả, hắn thức trắng 7 ngày 7 đêm, đơn thương độc mã xông vào cổ linh hoàng đại thế giới. Hắn tiêu hao tu vi và căn cơ tích lũy nhiều năm, liều mạng đoạt lấy Tử Nguyệt Thần Nguyên, thậm chí mất giày xin cổ hoàng một luồng tổ vận, hoàng khí. Bằng ý chí điên cuồng, hắn từng chúc một chắp vá lại tàn hồn của Linh Nhi, dốc toàn lực kéo nàng từ bờ vực tận diệt trở về. Sau đó, Hứa Thanh đã tự tay chặt đứt sự liên kết khế ước một chiều này để giải thoát vận mệnh của Linh Nhi khỏi hắn. Nhiều độc giả tiếc nuối khi ở cuối câu chuyện, Hứa Thanh sóng bước cùng Tử Huyền, còn Linh Nhi chỉ lùi lại, âm thầm chúc phúc rồi lặng lẽ rời đi. Dù bản nguyên bị tổn thương khó lòng thăng tiến tu vi, nàng vậy mà không hề sinh lòng oán hận ghen tuông.
Mối quan hệ này rất khó dùng hai chữ tình yêu để khái quát toàn bộ. Đối với Hứa Thanh, một đứa trẻ 6 tuổi chứng kiến thần linh mở mắt, nhà tăng cửa nát, phải lăn lộn trong núi đao biển lửa để sinh tồn, trái tim hắn vốn đã đóng băng thành tường đồng vách sắt. Nếu lưu đội cho hắn tình thương của cha, thì Linh Nhi mang đến một sự đồng hành thuần khiết tuyệt đối. Nàng giống như một cây dây leo mềm mại lặng lẽ bò vào những kẽ hở trong trái tim hắn. Quan trọng nhất, Linh Nhi chính là mỏ neo giữ lại nhân tính cho Hứa Thanh khi hắn gần như bị thần tính trên con đường tu hành nuốt chửng. Sự hy sinh không toan tính của Linh Nhi đã giữ chặt hắn lại với thế gian. Sự ỷ lại, biết ơn và trách nhiệm của Hứa Thanh dành cho nàng có thể nói là nặng tựa Thái Sơn. Đối với nhiều fan hâm mộ Bạch Xà Linh Nhi, chưa bao giờ là một bình hoa di động. Nàng có con đường tu hành riêng và gánh vác hy vọng của cả củ linh tộc. Việc nàng âm thầm rời đi không phải là một bi kịch, mà là một sứ mệnh cao cả nhất trong cuộc đời Hứa Thanh. Nàng xuất hiện vào lúc hắn cần sự sưởi ấm nhất, cứu rỗi linh hồn hắn và rồi kiêu hãnh bước đi trên con đường của riêng mình. Như vậy, sự tồn tại của Bạch Xà Linh Nhi đã giúp hình tượng nam chính Hứa Thanh trở nên đầy đặn và điểm xuyết cho bức tranh mạt thế tàn khốc một sắc màu vô cùng rực rỡ và ấm áp. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!